Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 159, sau khi Thạch Hạo đi tới suối thần, anh ấy đã dần cho tên yêu long một trận nhừ tử, sau đó rút gân của nó ra. Chẳng những rút gân, Thạch Hạo còn lấy từng bộ phận trên cơ thể nó. Sau đó, anh ấy liền lấy ra lò luyện thuốc và ngâm nó dưới suối thần. Còn mình, nhân cơ hội này, Thạch Hạo cũng mượn suối thần để gột rửa bản thân và hồi phục lại cơ thể sau quá trình đột phá. Không bao lâu sau, cả người con dao long kia đã được nấu chín. Mở nắp lò luyện thuốc ra, Thạch Hạo nhìn thấy con dao long nằm bên trong thì thích thú. Ngay lập tức cầm dao long lên, Thạch Hạo liền cho nó vào miệng nhai ngấu nghiến, vẻ mặt vô cùng khoái chí. Cuối cùng, toàn bộ thịt dao long bị Thạch Hạo chén sạch, cầm cái đầu dao long trên tay, anh ấy ngắm nghía một hồi rồi liền cất nó đi. Sau đó, phóng người lên không trung, thân hình Thạch Hạo nhanh chóng đi tới nơi khác, truy tìm đám sơ đại của các giáo. Ở bên ngoài, chứng kiến người của tộc mình bị Thạch Hạo lấy mạng, thân thể còn bị nấu lên ăn, đám người của yêu long đạo môn vô cùng giận dữ. Giờ đây, bọn hắn hận Thạch Hạo đến tận xương tủy. Giờ mọi người ở xung quanh, bọn họ thấy Thạch Hạo như thế cũng phải thập phần sợ hãi. Còn Thạch Hạo đang đi, anh ấy nhìn thấy ở phía trước có một làn khói đen đang không ngừng truy đuổi một đạo thân ảnh mặc trên mình bộ áo đỏ thắm. Nhìn kỹ lại, Thạch Hạo nhận ra đây chính là Hồng Hoàng thì nhíu mày. Còn nữ nhân kia, thân hình không ngừng phóng về phía trước. Tuy nhiên, làn khói đen phía sau nàng lại đuổi theo vô cùng ráo riết, bởi thế chẳng bao lâu nó cũng đã gần tới nàng. Thấy vậy, Hồng Hoàng sợ hãi vô cùng. Thế nhưng, đúng vào khoảnh khắc làn khói đen kia chạm tới người nàng thì bất chợt một thân ảnh khổng lồ xuất hiện. Sau đó, thân ảnh này liền chắn trước người Hồng Hoàng. Thấy thế, nữ nhân kia giật mình, còn Thạch Hạo, anh ấy liền trêu ghẹo nàng một chút. Tới đây, Hồng Hoàng nhận ra giọng nói cùng điệu bộ vô cùng quen thuộc thì thốt lên. Nhìn nàng như vậy, Thạch Hạo lập tức ra dấu hiệu nói nàng giữ bí mật. Sau đó, thanh âm hư ảnh Thạch Hạo vang lên nói: người đang truy kích ở đằng sau kia là Minh tộc phải không? Đúng vậy, bọn họ đã cướp của ta một cây thánh dược rồi còn truy sát ta nữa. Thế thì tốt quá, ta đang tìm bọn họ, lát nữa ta mời cô ăn thịt quỷ. Dứt lời, Thạch Hạo liền dùng khí tức của mình đánh tan đi làn khói đen đang nhanh chóng lao tới. Điều này làm đám người Minh tộc kinh ngạc. Còn Thạch Hạo, sau khi xua đuổi làn khói đen kia đi, hư ảnh anh ấy cũng liền biến mất, bản thể cũng liền xuất hiện tới bên cạnh Hồng Hoàng. Thấy nam nhân kia xuất hiện trước mắt, Hồng Hoàng vẫn không tin là Thạch Hạo vẫn còn sống. Bởi vậy, nàng liền dùng ngón tay nhỏ nhắn kia ấn nhẹ vào má Thạch Hạo làm anh ấy giật mình. Nhìn Thạch Hạo như thế, Hồng Hoàng cũng giật tay lại, nét mặt thập phần kinh ngạc. Thế nhưng, đang trong lúc hai người trò chuyện thì bất chợt từ phương xa, làn khói đen quỷ dị kia đã lại một lần nữa lao tới. Đối diện với nó, Thạch Hạo thân thể khẽ động, anh ấy liền trực tiếp ngạnh kháng là một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Ngay sau đó, hỏa diễm màu đen theo dư chấn lan ra cũng bắn ra tung tóe, kình phong lan ra khiến Hồng Hoàng bên cạnh cũng cảm thấy khó thở. Thế nhưng, Thạch Hạo thì vẫn chưa dừng lại, đánh ra một đòn này, anh ấy liền phóng lên không trung, chiến kích trong tay xuất hiện. Vung chiến kích lên, Thạch Hạo liền một bổ đập tan làn khói đen kia. Sau đó, anh ấy lẳng lặng đứng giữa trời, tựa như một vị ma thần đầy mạnh mẽ. Ngay lập tức, anh ấy liền dùng thần niệm dò xét người đang điều khiển làn khói đen này, sau đó lao tới lấy mạng bọn chúng. Thấy vậy, đám người Minh thổ mau chóng về bẩm báo. Lúc này, trước mắt đám người kia là một thiếu niên trên mặt đầy nhanh ác. Thì ra, tên này chính là Hắc Ám Thần Tử, một tên sơ đại cực kỳ mạnh mẽ của Minh thổ. Biết chuyện, ngay lập tức, hắn ta liền ra lệnh truy sát Thạch Hạo. Nhận lệnh, đám người kia rất nhanh đã tới hòng bắt lấy Thạch Hạo. Đáng tiếc, bọn họ tới đâu cũng đều bị lấy mạng đến đó. Cứ thế, toàn bộ đám người muốn đến vây bắt Thạch Hạo đều bỏ mạng. Sau đó, Thạch Hạo còn lấy lại được thánh dược cho Hồng Hoàng. Tới đây, Hồng Hoàng chợt nhớ lại, nàng tự hỏi tại sao đám người kia lại muốn truy sát mình. Điều này rất có thể vì đám người kia muốn diệt khẩu. Nghĩ đến chuyện này, Thạch Hạo cùng Hồng Hoàng cũng mau chóng tới nơi mà nàng lấy được thánh dược. Cũng trong lúc đó, ở tại vườn thuốc, nơi chỉ có mặt trời đỏ như máu mà không có ánh sáng, bất chợt xuất hiện hai bóng hình. Hai người này dường như là người của Chu Tước tộc. Thế nhưng, bọn họ ở đây thăm dò đã lâu, tuy nhiên cũng không phát hiện ra điều gì. Còn Thạch Hạo cùng Hồng Hoàng, không lâu sau, hai người đã tới được vườn thuốc. Ngay lập tức, trước mắt họ liền xuất hiện hư ảnh một con rùa. Trên mai của nó bất chợt xuất hiện một cô gái. Nhìn kỹ lại, Thạch Hạo mới thấy đây chỉ là ảo cảnh, chân chính tạo ra nó lại là một cây dược liệu. Bởi vậy, Thạch Hạo cũng liền tới đó để đoạt lấy. Thế nhưng, bất chợt pháp trận nơi này lại khai mở, suýt nữa Thạch Hạo đã gặp nguy hiểm. Tới đây, Hồng Hoàng nhận ra kia chính là Hư Thiên Thần Đằng, gốc thần dược trong truyền thuyết vô cùng quý giá. Chính vì điều này, Thạch Hạo không muốn từ bỏ nó. Ngay lập tức, anh ấy liền nói Hồng Hoàng tìm một chỗ nào đó trốn đi. Còn mình, Thạch Hạo liền quay trở về tìm Đả Thần Thạch cùng Hoàng Điệp để nó giúp đỡ mình phá giải trận pháp nơi này. Đến đây thì hết tập 160 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại!